Chào mừng tất cả những tâm hồn yêu văn chương và những trái tim khao khát khám phá những bí ẩn sâu thẳm của lịch sử và con người. Hôm nay, đọc sách cùng Trường Lưu sẽ đưa các bạn bước vào một thế giới đồ sộ, một bản anh hùng cả vĩ đại, một bức tranh toàn cảnh về nước Nga thời Napoleon, chiến tranh và hòa bình của đại văn hào Lev Tolstoy. Nghe đến chiến tranh và hòa bình, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ đến một cuốn sách dày cộp và khó nhằn. Nhưng đừng vội say no, bởi vì ẩn sau những trang sách đồ sộ ấy là một vũ trụ nhân vật sống động, những mối tình nảy nở giữa khói lửa chiến tranh, những triết lý sâu sắc về cuộc đời, lịch sử và số phận con người. Đây không chỉ là một cuốn tiểu thuyết mà là một trải nghiệm để đổi, khiến bạn phải trầm trồ trước tài năng của Tolstoy và thầm thía những giá trị vĩnh cửu mà ông gửi gắm.